chào mọi người, mình tên là Dung. Chào mừng mọi người đã trở lại với channel của Nguyễn Table. Và hôm nay Dung sẽ chia sẻ đến cho mọi người cách làm bánh bông lan bằng nồi chiên không dầu và những bí quyết để làm cho bánh được nở cao, không bị nứt mặt hay thắt eo sau khi mà nướng xong. Và nếu thích thì mời mọi người vào bếp cùng mình để làm món bánh này nhé. Đầu tiên mình có ở đây là 3 lòng đỏ trứng gà ở nhiệt độ phòng. Sau đó mình sẽ cho vào đây là 30g đường và 30ml sữa nước cốt dừa đã được làm ấm trong lò vi sóng khoảng 30 giây và 30g dầu ăn. Sữa này nếu như không có nước cốt dừa thì mình có thể xài là sữa tươi không đường cũng được. Sau đó mình sẽ dùng một cái rây và mình sẽ rây vào đây là 50g bột mì số 8 và 15g bột bắp, và mình nhớ là rây vào một cái rây để cho hỗn hợp nó được mịn nhé. Và mình sẽ dùng phới và quậy đều cho được tan hết bột. Sau đó mình sẽ lấy ra một muỗng cà phê cái hỗn hợp này để mình làm cái vị sô cô la ở trên bề mặt mà khi mà mình vẽ bông. Nếu như mà mình không thích thì mình có thể bỏ qua bước này. Và mình sẽ cho vào đây là nửa muỗng cà phê tinh dầu vani và nửa muỗng cà phê tinh dầu lá dứa. Nếu như mà bạn có lá dứa tươi thì nên xay với nước cốt dừa để lấy ra 30ml ha. Và sau đó mình sẽ quậy đều. Và để vẽ bông vị sô cô la mình sẽ cho vào đây là nửa muỗng cà phê bột cacao. Sau đó mình sẽ rây vào một muỗng cà phê hỗn hợp bột mà mình đã múc ra lúc nãy và mình sẽ quậy đều cho nó được hòa quyện vào nhau. Hỗn hợp này nó khá là đặc ha. Và bên này là mình có 3 lòng trắng trứng ở nhiệt độ phòng. Mình sẽ bắt đầu máy đánh trứng ở tốc độ thấp nhất trong vòng 30 giây cho đến khi mà nó nổi bọt khí lớn. Sau đó mình sẽ cho vào đây là 1/4 muỗng cà phê cream of tartar hoặc là nước cốt chanh. Sau đó mình sẽ tiếp tục đánh cho tới khi mà nổi bọt khí nhỏ thì mình sẽ cho vào đây là 30g đường. Mình nhớ là chia ra làm 2 lần để cho vào. Mình cho đường vào từ từ để nó được tan hoàn toàn. Và cách đánh lông trắng trứng rất là quan trọng cho việc bánh bông lan của mình được nở đẹp. Nhớ là không nên đánh trứng bông quá cứng. Mình đánh là nó vừa cứng tới giống như thế này thôi là được rồi. Kiểu như là chóp nó gần đứng đó. Nếu như mà đứng quá thì nó dễ bị nứt mặt lắm nha. Và bây giờ mình sẽ lấy ra là 1/3 lòng trắng trứng. Mình cho vào tô lòng đỏ và mình sẽ dùng phới lòng và quậy đều cho hỗn hợp nó được tan ra. Và ở bên này mình sẽ cho vào đây là 2 muỗng cà phê lòng trắng cho cái tô mà mình làm sô cô la, và mình sẽ đổ ngược hết cái tô lòng đỏ này vào lại cái lòng trắng và mình sẽ dùng phới dạt và mình sẽ trộn từ dưới lên trên theo kiểu folding cho tới khi mà hỗn hợp nó được hòa quyện vào nhau. Và bên này thì mình sẽ bắt đầu dùng muỗng và quậy đều. Mình cũng không cần phải folding đâu, tại vì cái hỗn hợp này nó khá là đặc nên mình chỉ cần trộn cho nó được hòa quyện vào nhau như thế này là được rồi. Và hôm nay khuôn mình xài là 6 inch hoặc 3 inch, có nghĩa là 15cm và cao gần 7.6cm. Mình sẽ lót một cái giấy nén ở dưới thành khuôn giống như thế này và sau đó mình sẽ đổ hết bột vào. Và mình nhớ là phải thổi xuống bàn vài cái cho nó vỡ hết những cái bọt khí ra ha. Mình có thể dùng là cái tăm để mình chạy một vòng giống như thế này để mình lấy hết những cái bọt khí ra thì bánh nó sẽ không có bị nứt mặt. Và phía bên này mình sẽ dùng cái bao ziploc hoặc là cái túi bắt kem nếu như mà mình có, thì mình đổ hết cái hỗn hợp sô cô la mà mình đã pha lúc nãy vào
Và sau đó mình sẽ túm lại và mình sẽ dùng kéo cắt cái đầu của cái bao Ziploc giống như thế này, và mình sẽ chạy những cái vòng tròn xung quanh thành khuôn giống như thế này, hình tròn lớn. Sau đó mình sẽ làm một cái nhỏ hơn ở trong và thêm một cái nữa là nhỏ hơn. Cái tay của mình làm nó không có đều, nhìn nó xấu dễ sợ đó. Và bây giờ mình sẽ dùng một cái que tăm và mình sẽ chạy những cái đường giống như thế này để tạo ra những cái hoa văn giống như là cái hoa đó. Mình kéo từ trên xuống và mình sẽ nặn thêm một ít ở giữa nữa. Và cái nồi chiên không dầu mà mình xài hôm nay có tên gọi là Power Extra Large Air Fryer Vortex 7 quart, 7 quart, dung tích là gần 7 lít. Và bây giờ mình sẽ làm nóng lò ở 290 độ F hoặc 145 độ C trong vòng 3 phút. Đây là một cái air fryer nó khá là lớn ha. Và bây giờ bánh này mình sẽ lấy một cái miếng giấy nhôm và mình sẽ cho lên bề mặt trước khi mà mình cho vào lò chiên không dầu. Và bây giờ mình sẽ cho cái bánh vào và mình sẽ chế vào đây là 150 ml nước ở dưới cái nồi chiên không dầu giống như thế này, và mình sẽ nướng ở 290 độ F hoặc 145 độ C trong vòng 30 phút. Và sau 30 phút thì mình sẽ gỡ giấy bạc ra và mình sẽ nướng thêm là 10 phút nữa, cũng ở 290 độ F hoặc 145 độ C. Bạn nào mà có cái lò nhỏ hơn thì nhớ hạ bớt nhiệt độ xuống khoảng còn 140 độ C ha. Tada, vậy là bánh của mình đã nướng xong rồi. Bây giờ mình sẽ coi thử là bánh nó đã chín hoàn toàn chưa. Và bánh đã chín rồi, nhìn bánh nở rất là cao, không hề bị nứt mặt. Và mình sẽ lấy bánh ra và nghiêng cái thành khuôn lại giống như thế này, và mình sẽ ấp ngược khuôn xuống dưới cái cooling rack và để cho bánh nguội khoảng 15 phút. Và sau 15 phút thì mình sẽ gỡ bánh ra. Đó, nhìn bánh rất là ngon phải không nào? Bánh nở rất là cao, khô ráo. Wow! Bánh làm bằng nồi chiên không dầu nhưng lại rất là ngon, mềm mịn, không hề bị nứt mặt, thắt eo hay bị xẹp gì cả. Bây giờ mình sẽ cắt ra cho mọi người xem là nó ngon như thế nào ha. Bánh rất là mềm, xốp và thơm lắm luôn. Đó, mọi người thấy không? Bánh ngon quá chừng luôn. Bây giờ mình sẽ cắt bánh nhỏ ra ha. Bánh làm bằng nồi chiên không dầu, ăn không hề bị nghẹn một chút nào cả. Mình cảm giác là bánh này còn ngon hơn là bánh mà mình nướng trong lò nướng nữa. Nên bạn nào có nồi chiên không dầu thì nên nhớ thử công thức này. Và mình sẽ trang trí thêm một ít mâm xôi đen để thêm phần hấp dẫn. Đó, nhìn bánh của mình có ngon không nào? Bây giờ mình sẽ thử một cái cho mọi người xem ha. Wow, bánh rất là mềm, xốp, ngon lắm luôn. Nếu như mà mọi người thích thêm nhiều cái công thức làm bằng nồi chiên không dầu thì hãy bỏ cái comment ở dưới cho mình biết ha. Và mình sẽ bỏ cái chi tiết về cái nồi chiên không dầu của mình dưới phần miêu tả cho bạn nào muốn tìm hiểu thêm. Chúc mọi người thành công với công thức này của mình, và đừng quên là đăng ký, subscribe cho channel của mình. Cảm ơn mọi người.